Finals ng win streak versus Cambodia. Panoorin natin yan. Pero sana, ilike nyo naman ang video upang matulungan mag-grow ang channel na to. Maraming salamat po! So matapos ng manalo nitong win streak sa kanilang semifinals match na kung saan napanitili nga nila ang kanilang malinis na record na 5-0, sunod naman nilang kakalabanin sa finals ang kanilang dati na ring tinalo na Cambodia na nagtapos lang naman sa 5-set game, kaya masasabi natin na mahihirapan itong sila Bagunas. So wala nang paligoy-ligoy pa, tirahin na natin yan. So sa pagsisimula nga ng first set hindi gaanong naramdaman ang presensya nitong si Bagunas at tanging nag-relay lamang sila dito sa Mongolian import na si Batsuri. ផ្ទះបញ្ចូលអូយបាទស៊ូរីនេះបាទគឺបាទលើកណែបាទផ្ទះបញ្ចូលយកបានវិញដកកាយឲ្យបាត់ធើទៀតអើយ50 គីឡូម៉ែត្រក្នុង1ម៉ោងការម៉ាត់លឿនណាស់បាទណាបាទបាំង3ទៅហើយពីលើបាំង Pamatay din tong serving ng Mongolian import. បាទលើនេះសេវាមកហើយចូលថ្នាក់គីមហាប់អត់នៅទេបាទមកណាបាទបាត់ស៊ូរីនេះបាទ Mid part na ng first set na makuha ni Bagunas ang kanyang unang puntos, pero kahit na ganoon hindi pa rin pumutok itong ating Pinoy at tanging kay Batsuri lamang nakasandal itong win streak. First back row attack para kay Brian. First line quick attack naman para kay Viesna. Gulat naman ang Taiwanese na to sa palong to ni Brian. Kinulang nga sa konting kembot itong win streak at nakuha ng Cambodia ang first set. Magpasok naman ang second set, mag-like ka na muna. O mag-like na kung ayaw nyong gawin ko yun sa inyo. Kung anong alat na linaro ni Bagunas doon sa first set, kabaliktaran naman ang kanyang ginawa dito sa pagsisimula ng second set. Pumuputok na mga palo nga ang kanyang ginawa upang pangunahan ang kanyang team. Ribero chọc bắn chôn cái nhầm ôi đam Brian ôi nè cuốn mốc đuôi đây là tôi bạn giờ hơi thả outside hitter và smart snap. First time naman ma-block ni Bagunas sa play na to. Hai khăn cân đá nè chọc bắn này để mà đong Brian chẳng được bắn visa cả này. Signature down the line attack ng Cambodian import. Vươn Việt Nam chu mật đón và vươn Việt Nam. All đây. Mà cái lá có cái này nhưng mà lột cho chứ. Maging tong import ng kalaban na-block din ni Viesna. Chơi lên đô, chọn bằng với nhai. Ôi, chọn bằng ở đây và vươn thế này. Thôi mấy con ai lột chuột. Và chiêu thế nào? Và ai khăn đam Brian 1m95 Brian này còn load take over mode naman si Bagunas sa latter part ng second set. Brian cái này bay đọc ra buôn tôi làm mấy rùa hiệp như nè xài trăng bao lên lươn bên tay ca phía trên cao được bao nhiêu cá lò 1 tiết ai ăn sao điรูปเพียบเดียวนะน่าคนตายกดไวสเตอร์มาออฟเต้เอาไบรอันว้าวไบรอันไม่เชื่อเยอะเกินยากระดาษ5 มือนะว้าเติมเตยลูกเห็นเติมเตยว้าสไลด์เจ๊คือบอกป้าโอ้ยป้าโอ้ยไบรอันกันเด้มาสไลด์เหมือนเต้นวิสาขาNói miên tùm nục chất em đong Brian Bao na down the line attack naman sa play na to. Vươn Việt Nam Brian nè Nói miên tùm nục chất không cao mặt vào đây Ôi bảo vị giả kha Thomas Gill mấy kích mà trong toàn đây rồi Lột Và ở cân trang sai sập thế
นี่ยกบานโอ้ Nakuha nga ng win streak ang second set sa score na 23-25. 9 points nga dyan galing kay Bagunas. Third set naman mag-like ka na muna. Mag-like ka na, ginagalit mo si Maika. Total team effort ang ginawa nitong win streak sa pagsisimula ng third set, pero umangat talaga masyado itong laruan nitong Cambodian import. Mapa-blockings at spiking hindi nagpapaawat itong si Vesna. Vươn Việt Sơn Hà thì bằng vô đọc cái mỗi sân vô bán mình bình hàng win streak vươn Việt Sơn Asra Lassi ko bay man tumhang din mo. Nanggagawa pa namang makapag-score nitong si Bagunas, ngunit makikita mo talaga na talagang binabantayan itong ating kababayan. Lalong-lalo na sa play na to, nakala mo broken play na nagawa pa ring ma-block itong si Bagunas. Ayo bán mình ở đây Brian chụp rồi ngang lên. Toledo Saka Campuchia dương đặt nhì bàn đi và đọc vào libero hàng win streak lượt hỏi Brian cao phân phong như lượt đi phi hàng phi và thô mà kia ra đại đi bawi naman si Bagunas sa play na to. Libero lượt hỏi Brian mà xa tiền và chất chưa phải xét cứ hỏi Brian đứt mặt đong hay mặt đong tiền win streak lượt hỏi Brian cho thằng libero Oka cho run nóc nì vô bị nì mờ từ ai mà cho thằng vươn đi sana lượt hỏi Brian bà mà play piece mà ra đây Sharp cut shot attack para kay Brian. Lượt net Brian còn đi để đô bàn đó là pi đòn Brian nó nhắc vào chỗ cái nhắm Toledo và ta ăn nơi gì đùn bàn Oka và đánh bàn đi Toledo. Hindi naging sapat ang 8 points na nagawa ni Bagunas dito sa third set at nakuha nga ito ng Cambodia. Pero kahit na ganoon hindi pa rin nawala sa focus itong ating kababayan at main pa rin naman sa pagsisimula nitong fourth set. Ngunit tila kabaliktaran niya ang nagawa nitong teammates ni Brian na nag-commit ng sandamakmak na error. Ôi, bên cả phân phong chúng họ cả cái này đi. Mà dạng ná, mà với địch. Đọc mũi đọc bí phần tụ. Nè, ọt chứ. Mà cho thọ biết ra. Brian! 1 ក្រុមនេះ Brian បានបង្ហាញពីការសោកស្ដាយដែរណែបាល់នេះគឺហៃខ្លាំងពេកទៅមែនកម្ពុជាគឺថាសប្បាយចិត្តមែនតើបាទទស្សនការប្រកួតជាបន្ត3ម៉ែត្រកន្លែងនេះដាច់ផឹង Gulat naman ang libero ng Cambodia sa palong to ng Pinoy. Ay, Brian kay ni. Nè. Chùm hô nó bóng Brian này lọ mà đến. Các em con chim bên đó. Và ơi, Brian chốt băng một đầu tiên,យកបានវិញ. Và ơi, Brian ơi. បាទម្ដងហើយម្ដងទៀតបាទទី1ជើង24 set point បានអត់ចូលថ្នាក់ libero ប៉ះឲ្យវិញបាទគេថា Brian បងប្អូន Brian ចូលជើងបន្ទុកនេះគឺជាបន្ទុកមួយដែលអ្នកប៉ាសេគាត់មើលទៅលើថ្នាក់ libero ប៉ះឲ្យ Brian ថ្ងៃនេះអូយចេញបាត់ទៅ Nanalo nga ang Cambodia at nakuha nga nila ang kampyonato sa torneyong ito ngayong taon. Samantala, nasayang naman ang nagawang 28 points si Bagunas upang mapanatili sana ang kampyonato sa kanilang team. At ito rin ang unang pagkakataon na hindi nagawang makapag-champion ng team ni Bagunas simula nang sumali siya dito sa win streak. So yun lamang po ang ating video. Sana nagustuhan nyo. Maraming salamat po.